Anh ơi, năm nay anh kiếm được à mà đã bổ củi nấu bánh chưng thế? Củ cái đầu mè khúc gỗ này 16 triệu đấy. Đấy em ạ. Cục này là 20 kg. Đấy. Và đặc biệt thì đây là gỗ chắc. Chắc nào anh em mình nhá. Và chắc nào là như thế nào thì đây em sẽ tạt cho anh em mình xem này. Đấy, một dòng gỗ cực kỳ giá trị và đẳng cấp. Để nói về độ bền thì gỗ này là bền nhất anh em mình nhá. Đấy, các bác có thể thấy là tôm gỗ cực kỳ mịn, bóng mượt. Để nói là gỗ chắc là rất là đắng, cho nên muối mọt không ăn được.